Phần thân máy của Meiseng MS600 CNC là thép hộp nguyên khối 10x30 đặt trên 10 chân đế vô cùng đầm chắc, tránh hiện tượng rung nắc khi mà anh em vận hành. Điều này thì giúp cho máy hoạt động xuyên suốt mà không xảy ra sai số. Đầu máy số 2 thì được di chuyển trên dây vuông mang cá, được hỗ trợ bởi motor servo nên là di chuyển lấy kích thước cũng như là di chuyển ra vào để cắt nhôm cực kỳ chính xác anh em nhé. Như anh em đang thấy đây thì phần đỡ cây nhôm ở vị trí xa thì máy cũng được trang bị những phần đỡ cây nhôm bằng hoàn toàn tự động anh em nhé. Anh em sẽ không cần phải bê những cái trụ đỡ nhôm như ngày xưa nữa mà sẽ máy được trang bị hoàn toàn tự động.